chưa từng thấy một vợ bé hung hăng như vậy. Lợi dụng lúc John không có ở nhà, vợ bé tiếp tục gây khó dễ với vợ cả, còn cố tình đòi chuyển về ở trong căn nhà nhỏ. Xin chào mọi người. Chào mừng mọi người quay lại với phần thuyết minh của mình. Hãy cùng theo dõi tiếp diễn biến. Vợ cả hiểu rất rõ, sau khi John và cha vào thành phố, cô sẽ phải một mình đối mặt với vợ bé, một người rất khó kiểm soát. Vợ bé vốn luôn là người hay gây rắc rối. Vợ cả hiểu rõ tính khí của cô ta. May mắn là em trai và em gái của John cũng ở nhà. Vợ cả chăm sóc hai đứa trẻ, để chúng chơi cùng con gái lớn. Như vậy cô cũng yên tâm hơn. Dù bọn trẻ còn nhỏ, nhưng ít nhất cũng có bạn chơi, khiến ngôi nhà có thêm sinh khí. Vợ cả biết rằng nếu chỉ có mình cô, hoặc chỉ có cô và con gái lớn ở nhà, vợ bé có thể lại gây chuyện, thậm chí giống lần trước, ép cô rời đi. Vợ bé đã chán ngán cuộc sống trong lều. Nhân lúc John rời đi, cô ta bế con trai vào nhà, thảnh thơi uống trà nóng. Xem ra hôm nay, cô ta quyết không quay lại lều. Trong khi đó, vợ cả đang bận rộn trong bếp, tiếp tục chuẩn bị bữa trưa. Cô hiểu rõ, vợ bé sớm muộn cũng sẽ sang nhà. Vợ cả vốn hiền lành, cô không muốn dây dưa nhiều, bởi cô biết vợ bé là người rất khó nói chuyện. Khi vợ cả đang rửa đồ bếp bên vòi nước, vợ bé liền tiến lại gần, hỏi đã nấu xong chưa, và thẳng thừng nói mình muốn ăn. Hành động này thật quá đáng, hoàn toàn không để ý cảm xúc của vợ cả. Thái độ ngang ngược, khiến người khác khó chịu. Hai bên lại xảy ra tranh cãi. Em trai của John thấy vậy, liền đứng ra bảo vệ vợ cả. Anh hiểu rõ tính khí của vợ bé, biết cô ta rất khó nói lý, nên dứt khoát đứng về phía vợ cả. Sau một hồi tranh cãi căng thẳng, vợ bé cuối cùng cũng dịu lại. Có lẽ cô ta nhận ra mình không chiếm được lợi thế, nên không tiếp tục gây chuyện, quay lại trong nhà bế con uống trà nóng. Vợ cả cũng đã chuẩn bị xong bữa trưa, là mì do nhiếp ảnh gia mang tới. Trông rất ngon, cô định ăn cùng các con. Vợ bé trong nhà ngửi thấy mùi thức ăn, cô ta cũng muốn ăn một phần. Vợ cả không nói gì, chỉ lặng lẽ lấy đĩa chia cho vợ bé một phần. Cô vốn không muốn tranh chấp, nếu vợ bé muốn ăn thì cứ để cô ta ăn. Vợ cả không để ý chuyện nhỏ nhặt. Cô nghĩ cả hai đều đang mang thai, đều là mẹ có con, lẽ ra nên nâng đỡ nhau. Nhưng vợ bé lại không nghĩ như vậy. Sự ghen tị khiến cô ta thay đổi, lúc nào cũng muốn đuổi vợ cả đi, để độc chiếm ngôi nhà này, muốn trở thành vợ cả. Điều đó khiến vợ cả bất lực, nhưng cô vẫn chọn sự bao dung và thiện ý. Dù hành vi của vợ bé khó hiểu, vợ cả vẫn hy vọng dùng sự dịu dàng hóa giải mâu thuẫn, mong gia đình có chút yên ổn. Trời dần tối rồi, nhưng John và cha vẫn chưa về. Vợ bé rõ ràng đã tính ở lại nhà đêm nay. Vợ cả chỉ có thể lặng lẽ chờ đợi, hy vọng John sớm quay về, để ngôi nhà trở lại yên bình sớm nhất có thể. Gần đây, nhiều người xem quan tâm đến việc vợ cả từng bị thương, mong muốn biết thêm chi tiết. Vì vậy người quay phim quyết định cho mọi người xem lại những đoạn thước phim cũ. Đó chính là việc vợ bé đẩy ngã vợ cả từ trên vách núi xuống. Thật là độc ác. Theo như mọi người thấy sao? Xin hãy bình luận phía bên dưới để mình biết nhé.
John cuối cùng cũng từ thành phố trở về, nhưng phát hiện vợ bé vẫn chưa thay đổi. Cô ta không những không kiềm chế, mà còn làm mọi thứ tệ hơn, muốn chia phần thức ăn. Điều này khiến John rất tức giận. Anh buộc phải nghiêm khắc hơn. Sự chịu đựng đã tới giới hạn. Dù vợ bé đang mang thai, anh cũng không thể tiếp tục nhẫn nhịn trước hành vi vô lý và gây rối của vợ bé. Sáng sớm hôm nay, John quay lại làng cha anh cũng về nhà. Vợ bé thấy John mang nhiều đồ ăn, liền nổi giận đòi chia cho mình một nửa. Nhưng John lập tức từ chối, cảnh cáo cô không được sang nhà và không được lấy đồ ăn. Nghe vậy, vợ bé bắt đầu nói lời khó nghe và xúc phạm vợ cả. John liền đuổi cô ta đi, nhưng cô vẫn không chịu rời, chỉ chăm chăm vào số đồ ăn. Ai cũng biết, sau khi nấu xong, John vẫn chia phần, nhưng thái độ của vợ bé khiến anh không chịu nổi. Vợ bé quay sang trách móc nhiếp ảnh ra vì không mua đồ ăn cho cô, chỉ lo quay phim. Lời nói đầy oán trách khiến không khí càng căng thẳng. Không lâu sau, vợ bé lén vào bếp. Cô ta muốn lấy hết đồ ăn. John kịp thời ngăn lại và cảnh cáo, nếu ngoan ngoãn sẽ có phần. Anh nghiêm túc nói rõ, nếu tiếp tục gây chuyện, sẽ không nhận được gì. Đây là giới hạn cuối cùng John đặt ra để giữ trật tự trong nhà và bảo vệ gia đình. Không khí trở nên nặng nề. Mọi người đều im lặng, chờ John quyết định tiếp theo, hy vọng mọi việc sớm yên ổn và gia đình có lại bình yên. Trong những ngày tới, mọi người đều mong như vậy. Câu chuyện vẫn chưa kết thúc, mâu thuẫn vẫn âm ỉ, chờ ngày được giải quyết một cách êm đẹp hơn vì những đứa trẻ và sự yên ổn của gia đình. Mọi người đều mong điều đó sẽ sớm xảy ra trong tương lai gần. Câu chuyện vẫn tiếp diễn, nhiều mâu thuẫn chưa được tháo gỡ và vẫn cần thời gian để mọi thứ dần lắng xuống. Vẫn chia cho vợ bé một phần thức ăn, nhưng vợ bé vẫn không thấy đủ. Cô ta còn muốn đòi thêm. John kiên quyết từ chối yêu cầu đó và nói rõ với cô ta, đã cho không ít rồi, nếu vẫn không biết đủ thì đừng mong có thêm gì nữa. Anh hy vọng vợ bé hiểu rằng chỉ khi cư xử đúng mực mới nhận được phần xứng đáng. Cuối cùng, vợ bé vẫn lấy được một phần thức ăn, rồi quay về lều, bắt đầu chuẩn bị bữa ăn của mình. Tuy nhiên, dù đã có thức ăn, miệng cô ta vẫn không ngừng than vãn, liên tục chửi bới John. Nhiếp ảnh gia đứng bên cạnh ghi hình, cũng bị cô ta đe dọa vài câu, nhưng anh vẫn tiếp tục ghi lại mọi chuyện. John và vợ cả cũng quay về nhà nhỏ, cuối cùng cũng tạm thời thoát khỏi sự quấy rầy của vợ bé, tận hưởng chút yên bình ngắn ngủi. Sự ghen tuông thật sự có thể khiến con người thay đổi, và vợ bé chính là minh chứng rõ nhất hôm nay. Cô ta lại muốn chuyển về nhà nhỏ, hoàn toàn phớt lờ những lần cảnh cáo của John, vẫn làm theo ý mình, thậm chí còn ngang nhiên bắt nạt vợ cả, như thể chẳng coi ai ra gì. Đúng lúc này, lại có một người phụ nữ đi tìm chồng đến đây. Vợ bé thấy John tỏ ra thân thiện với người phụ nữ đó, lập tức nảy sinh ghen tuông, thậm chí còn muốn đuổi người phụ nữ kia đi, bắt cô ta rời khỏi đây ngay. John đối mặt với sự vô lý của vợ bé, cảm thấy vô cùng bất lực. Anh nhận ra, một khi đã bước lên con đường này, thì rất khó để thoát ra dễ dàng. Hôm nay trời nắng đẹp, John không có việc gì đặc biệt, nên định ghé xem vợ bé, sau đó tiện đường sang chỗ cha anh. Nhưng chưa kịp tới lều, anh đã thấy vợ bé bế con, mang đồ đạc định chuyển về nhà nhỏ. John chỉ biết bất lực, anh lại cảnh cáo vợ bé, cứ ngoan ngoãn ở trong lều đi, tại sao cứ phải quay về nhà nhỏ? Tôi đã nói, cô không được quay lại đó. Sau khi đuổi vợ bé về lều, John liền sang chỗ cha xem tình hình. Tuy nhiên, vợ bé dường như vẫn chưa từ bỏ ý định. Cô ta bất chấp tất cả, lại bế con quay về nhà nhỏ. Vợ cả thấy vợ bé quay lại cũng lười để ý, vì cô biết đợi John về, anh chắc chắn sẽ xử lý vợ bé. Một lúc sau, John quay lại nhà nhỏ, thấy vợ bé lại tiếp tục gây chuyện. Anh lập tức nổi giận,
đuổi cô ta ra ngoài và nghiêm khắc của trách cảnh cáo vợ bé, yêu cầu không được tiếp tục gây rối. Nhưng John hiểu rất rõ, bản tính của vợ bé khó thay đổi, cô ta sẽ không bao giờ thôi gây chuyện, và cái miệng kia cũng chẳng lúc nào yên. Thậm chí còn quá đáng hơn, vợ bé ngang nhiên trước mặt John, lao tới gây khó dễ cho vợ cả, hoàn toàn không để ý cảm xúc của John. Hành vi này thật sự quá đáng, ngang ngược đến cực điểm. John chưa từng thấy vợ bé nào hung hăng như vậy, dám trước mặt chồng bắt nạt vợ cả. Hành vi này thật sự khó chấp nhận. John không phải người vô tình. Anh biết vợ bé ở trong lều có thể rất lạnh, nên hôm nay quyết định cùng vợ cả trải thêm tấm đệm cho cô ta, mong cô ta ngủ trong lều được ấm hơn. Nhưng vợ bé vẫn lải nhải không ngừng, mục đích vẫn không thay đổi, muốn chuyển về nhà nhỏ và đuổi vợ cả đi. Chẳng bao lâu sau, vào buổi trưa, John đón tiếp một người phụ nữ đặc biệt. Cô ấy dẫn theo 2 đứa trẻ. Người phụ nữ giải thích rằng cô đang đi tìm chồng mình, đã tìm gần 1 tuần rồi, nhưng vẫn chưa tìm thấy. Cô trông rất mệt mỏi và đáng thương. John nhìn thấy vậy, lập tức nảy lòng thương, mời cô vào nhà nghỉ ngơi và nhờ vợ cả chuẩn bị đồ ăn. Người phụ nữ hy vọng tìm được chồng, bởi nếu chồng không quay về, một mình cô không thể nuôi nổi 2 đứa trẻ này. Vì vậy, cô đi khắp nơi hỏi thăm, xem có ai từng gặp chồng mình không. Trong lúc cô trò chuyện với John, vợ bé lại đột ngột xông vào nhà. Thấy John đang nói chuyện với người phụ nữ kia, cô ta lập tức ghen tuông và chửi bới. Cô ta chỉ trích John là người đàn ông vô trách nhiệm và lớn tiếng yêu cầu người phụ nữ kia rời khỏi đây ngay. Người phụ nữ nghe thấy động tĩnh bên ngoài, nhận ra bầu không khí không ổn, nên không muốn ở lại lâu. Cô vội đứng dậy, bước ra ngoài. Thấy John và vợ bé đang cãi nhau, cô càng không muốn bị cuốn vào, nên chào John và nói mình chuẩn bị rời đi. Nhưng vợ bé vẫn lải nhải bên cạnh. Điều này khiến John vô cùng tức giận. Anh cảm thấy vợ bé đã làm anh mất mặt trước người ngoài. Gần đây nhiều khán giả mới chia sẻ, họ rất tò mò về việc John đã cưới vợ bé như thế nào, mong được biết thêm chi tiết. Để thỏa mãn sự tò mò đó, người quay phim quyết định tiếp tục ôn lại nội dung cũ, sắp xếp lại quá trình John cưới vợ bé. Vợ bé không hề long trọng như nhiều người tưởng tượng, mà chỉ là một nghi lễ đơn giản và kín đáo. Hôm đó, John mặc quần áo chỉnh tề, còn vợ bé khoác váy cưới trắng, trông thật xinh đẹp. Trước sự trầm trồ của khán giả, họ đón vợ bé về nhà. Toàn bộ quá trình rất giản lược, không nghi thức rườm rà, không tiệc tùng linh đình. Mọi thứ diễn ra trong không khí yên lặng và nghiêm trang. Cách sắp xếp này cũng không quá bất ngờ, bởi đây không phải là một cuộc hôn nhân thức theo truyền thống, mà là một sự kết hợp đặc biệt. Trong mắt nhiều người, việc cưới vợ bé vốn đã không danh chính ngôn thuận, khác xa lúc vợ bé mới về nhà. Cô ta thật sự rất chăm chỉ, hết lòng chăm lo gia đình, lo toàn việc nhà. Nhưng không ai ngờ, theo thời gian, mọi chuyện lại chuyển biến xấu như vậy. Tính cách của vợ bé dần bộc lộ nhiều vấn đề. Người từng dịu dàng trước kia trở nên ngày càng khó chung sống. Vợ cả hiền lành, cô từ đầu đã đối xử tử tế với vợ bé bằng sự bao dung và thiện ý. Cô hoàn toàn không ngờ quyết định của chồng lại mang đến cho gia đình một cuộc sống đầy xáo trộn, khiến sự hòa thuận bị phá vỡ. Không khí ấm áp trước kia trở nên căng thẳng và ngột ngạt. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn mọi người vào các phần sau. Xin cảm ơn.